Các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào chủ đề là về nước tăng lực và những cái sản phẩm mà các bạn liên quan đến mỹ phẩm rồi liên quan đến một số dòng nước thì các bạn có thể lấy những sản phẩm đó và chúng ta có thể làm được nha. Thì hôm nay mình đã có một cái ảnh này là chính là một cái mặt nước bình thường rồi. Chúng ta sẽ phải xóa một số cái ký tự ở bên tay phải của các bạn đi và chúng ta phóng to lên. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ phóng to bằng lệnh là Ctrl cộng, và tất nhiên là các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái chữ phần phía dưới của chúng ta, thì chúng ta có thể dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua. Trong quá trình khi quét qua thì các bạn dùng cho mình cái lệnh đó là Edit và chọn vào Shift F5. Sau ấn Shift F5 thì các bạn sẽ ấn OK, thì tự khắc cái ảnh nó chữ chúng ta sẽ mất, và lúc này thì cái ảnh của chúng ta hoàn thiện rồi thì chúng ta xếp lại Ctrl S. Rồi bước số 2 là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chủ đề liên quan đến cái hình ảnh của chúng ta. Chúng ta sẽ chọn vào cái thiết kế poster. OK, chúng ta sẽ chọn vào thiết kế. Rồi, chúng ta sẽ chọn vào thiết kế poster. Đây. Sau khi làm xong thì các bạn hãy chuẩn bị cho mình một cái tư liệu, và tư liệu này thì mình cũng đã làm rồi, là Ctrl O. Chúng ta sẽ có một cái tư liệu. Và lúc này thì chúng ta có một cái background cho các bạn, thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi kéo vào đây. Đây là một cái background. Và tất nhiên là background này thì các bạn có thể đẩy lên trên hay đẩy xuống dưới tùy các bạn. Trong trường hợp này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl A, Ctrl C. Thao tác đầu tiên đối với một người design này, chúng ta phải ghép được cái nền của chúng ta đã. Chúng ta ấn vào Ctrl V đẩy sang. Trong quá trình khi đẩy sang thì các bạn ấn vào Ctrl T vào phóng cho nó cao lên cho tôi, để làm sao nó phù hợp với cảnh phía dưới theo chiều nằm ngang như này. Và tương tự như vậy thì các bạn hãy dùng cái công cụ C. C là cái công cụ crop, và chúng ta sẽ mở rộng cái khung hình ra. Đó, thế là xong. Thế là chúng ta đã đạt được cái mục đích của chúng ta rồi. Rồi, sau khi đã làm xong này thì cái ảnh của chúng ta thì chúng ta phá khóa và cho cái ảnh lên phía trên. Ví dụ trong trường hợp này ảnh phía trên như này. Và thứ hai, cái background của chúng ta lên như thế này thì chúng ta có thể là đưa ra 50% để bắt đầu xem là cái cảnh của chúng ta đặt như này có được không. Hay là chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ xoay ngang sang trái có được không. Đó, có nghĩa là thực ra ở đây có một vài cái tiêu chí để cho các bạn lựa chọn. Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ ứng dụng thì chúng ta ấn vào chữ Normal và chọn 100%. Thế là chúng ta đã hoàn thiện cái này. Sau khi làm xong thì bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện thao tác như sau, là cho cái ảnh lên trên và bắt đầu thực hiện là làm cho ảnh chìm vào nền bằng cách như sau. Bước 1, tích vào ảnh. Bước 2, tích vào mặt nạ. Bước 3, chọn vào gradient đen trắng. Và nhớ một điều rằng cái đen trắng của chúng ta chính là cái này, basic này. Và chúng ta sẽ để ý đến cái thanh ngang màn hình của chúng ta là từ trái qua phải, và chúng ta giữ shift và chúng ta kéo đến đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là cái góc độ mà để chúng ta có thể nấn một ít vào những cái hình của chúng ta. Thậm chí là có nhiều người thì người ta có thể nấn nó sâu hơn, nó có thể chỉ vào nền như này, nhưng tôi chỉ đến đây thôi. Và trong quá trình khi mà làm như này thì ở góc bên tay phải và góc bên tay trái thì các bạn có thể dùng cái công cụ bút B và chọn cái đầu bút nó nhòe ra và nó size nó lớn lên để chúng ta có thể tô được cái vị trí chúng ta lớn hơn như này. Được chưa? Và chúng ta ấn vào X để cho nó to, đầu bút to ra và tô như này. Tô thì thường thường nó sẽ bị là ăn vào nền này, các bạn nhìn chưa? Không sao cả, chúng ta cứ tô thôi. Tô để nó cua theo hình tròn cho các bạn. Đấy, tô theo hình tròn cua như này. Và sau khi làm xong thì tôi chỉ cần nhân cái ảnh này làm 2, hoặc là dùng một cái background dưới cùng. Và hãy chọn một cái màu đó là màu đậm nhất của thiết kế của chúng ta, chính là cái này. Và tôi đổ màu thôi. Đấy, sau khi đổ màu xong thì bây giờ bạn bật lên thì các bạn sẽ thấy là nó bình thường. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy với cái background này thì tôi lại quay trở về với bút B và tôi sẽ chọn là opacity nó vừa phải, bắt đầu tôi tô dần, nó mờ dần đi. Đấy, có nghĩa là thực ra trong quá trình khi tô thì chúng ta cũng sẽ phải để ý là chúng ta sẽ điều tiết cái khung hình của chúng ta. Đấy, trông nó sẽ dễ chịu ngay. Tiếp theo nữa là cái ảnh này của chúng ta nó đang gặp một số cái đường mép này chưa được chỉ lên vào nền thì chúng ta lại mặt nạ, lại chọn gradient đen trắng, chọn vào cái kéo từ trên xuống dưới, thế là tự chỉ vào nền rồi.
Rồi sau khi đã làm xong thì bây giờ bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ cho ám tím hay cái gì đó tùy các bạn. Hai là các bạn sẽ để nguyên trạng thái như này và chỉnh cho nó sang một cái màu khác. Thì các bạn để ý này, để muốn chỉnh một đối tượng sang một cái màu khác biệt, các bạn sẽ có những cái cách như sau. Là một là bạn sẽ chọn vào Hue Saturation. Hue Saturation là giá trị mà thay đổi màu một đối tượng bằng cách là lấy màu gốc của nó trộn với những cái màu trong giải màu của chúng ta. Khi mà chúng ta chọn Hue Saturation đây thì Hue chính là giá trị trộn màu đấy. Màu chúng ta đang màu xanh thì chúng ta kéo sang đây này. Đó. Và tất nhiên là trong quy trình khi kéo thì các bạn để ý cho tôi là nó áp dụng vào cho thằng nào thì mình sẽ tác động thằng đấy. Ví dụ tôi tác động mặt nước, tôi tích vào đây, tôi kéo nha thì cái mặt nước thay đổi. Đấy, cộng thêm xanh nhá. Nhưng mà khi đẩy qua xanh thì bắt đầu nó ám tím. Rồi, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi ạ. Đấy, có nghĩa là khi mà mình làm như này thì mình thay đổi cái mặt nước để nó theo đúng cái tông màu mà mình mong muốn. Và phần thứ hai đây là cường độ của màu, thì bạn có thể đẩy lên như này thì nó sẽ là nhiều màu và đẩy xuống ít màu đi. Đấy, tùy theo cái tính chất của các bạn. Đây là cường độ màu nhá. Đó, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì tôi ấn OK. Tôi đã xong được cái phần chỉnh màu như thế nào. Còn nhiều người thì có thể là để lại nguyên cũng không vấn đề gì cả. Ví dụ nhiều người bảo là em thích kiểu như này cơ, trông nó cũng dễ chịu. OK, vậy thì mọi người sẽ bỏ luôn cái vị trí chỉnh màu đi. OK, xong chưa? Bước số 2 là sau khi đã làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl. Lúc này thì các bạn sẽ có một cái thương hiệu, một cái chai nước bò húc. Đấy, thì cái nước bò húc này thì tăng lực lên thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng như sau là Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì mọi người sẽ tắt bỏ dần những cái phần thiết kế này đi và bắt đầu chúng ta sẽ đưa sang Ctrl V. Đấy, thì sau khi đã đưa đối tượng này sang xong thì các bạn có thể đưa cho tôi một cái giá trị như sau. Một là chúng ta sẽ thu nhỏ lại và chúng ta có thể xoay. Đấy, tùy theo tính chất nhé. Còn nếu không thì bạn có thể để nguyên theo ý đồ của các bạn, có thể như thế này cũng được chưa? Rồi sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì bắt đầu tôi sẽ chọn một cái thao tác như sau là tôi sẽ chọn cho nó một cái bút bình thường đi. Như các bạn biết rồi, cái bút nước của chúng ta nó sẽ áp dụng vào cái này được rất là dễ, được chưa? Nào, để muốn áp dụng được cái bút nước của chúng ta thì chúng ta chỉ việc làm một thao tác, đó là tạo ra mặt nạ. Đây, tạo ra một layer mới. Và lúc này các bạn hãy chọn cho mình một cái bút, và bút này được gọi là bút nước, các bạn nhớ nhé. Và trong cái vấn đề bút nước này thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái bút đây tôi sẽ chọn cho các bạn xem nó rất là nhiều loại nước, nên là chúng ta cứ xoay chuyển, chúng ta tìm đây 24 đấy. Cái bút nó khá to nên các bạn có thể thu nhỏ lại, giữ phím Alt đẩy lại để nó phù hợp với cái thiết kế của các bạn. Có thể phóng to một tẹo nữa đây, tầm này. Và sau khi tôi tích xong một cái thì ngay tức là cái nước của chúng ta đã hình thành. Nhưng trước khi tích nước thì các bạn để ý cho tôi tất cả sắc độ 100%. Nước của chúng ta thường thường là màu trắng. Cái này quảng cáo Aquafina. Nhưng đây. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Thấy rồi. Rồi, nhưng mà cái non nước này của các bạn nó phải đặt ở vị trí này thì nó mới đúng. Các bạn nhìn nhá. Hoặc nếu bạn đặt giữa như này thì chắc chắn là cái nước này nó phải sang trái như này nó mới đúng. Lý do nó phải như này. Rồi, sau khi đã làm xong thì bắt đầu tôi sẽ dùng một số cái thủ thuật cho các bạn xem là đối với cái nước này thì tôi muốn cho đưa cái non của Red Bull này nó vào trong, nên là buộc tôi sẽ phải xử lý qua cái nước của chúng ta ở đây, qua mặt nạ. Tại sao mặt nạ? Bởi vì khi tôi chỉ cần xóa một thao tác thì ngay tức cái đối tượng của chúng ta sẽ được làm sao chui vào trong. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái công cụ bút B, và bút B lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ kéo đẩy lên phía trên. Đó, và chúng ta sẽ chọn đầu bút và chúng ta thu nhỏ cái đầu bút xuống size bé đi, và chúng ta sẽ tô thôi. Được chưa? Lúc này thì tô màu đen nhé, các bạn nhìn thấy tô này. Đó. Rồi các bạn có thể chọn một cái đầu bút khác để tô này. Đấy, rất là đơn giản nha. Tô như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có cảm giác nó sẽ là đằng sau, và cái này tôi sẽ tô rất là đơn giản như này thôi. OK. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhờ? Alo. Dạ rồi ạ.
Rồi tiếp theo nữa là các bạn nhớ một điều rằng cho tôi là cái nước của chúng ta nó có một cái hình thái, đó là việc nó màu vàng không phải màu trắng. Cái này là quảng cáo cho Aquavina thôi. Vậy thì chúng ta có cách nào làm được cho nó không? Thì bây giờ chúng ta thử một phương án như sau. Một, chúng ta lập lên một nền mới. Tôi đặt tên là nước đã. Nước. Okay. Tiếp theo tôi sẽ đặt tên cái này là cái mà màu sắc cho vào. Thì thường thường tôi sẽ chọn một cái màu y ngắn và tôi chuyển một cái màu vàng nha. Và tất nhiên thì tôi sẽ đổ một cái màu vàng, đổ màu bằng Andente, thì các bạn sẽ thấy nó phủ trên toàn bộ tất cả đối tượng của các bạn. Và lúc này bạn cho cái màu vàng này chui vào trong cái nước bằng Ctrl G, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nước của tôi nó được như thế này. Cả nước mình nhìn thấy cái này chưa? Alo. Rồi sau khi làm xong thì các bạn có thể sử dụng cái lệnh hòa trộn thử xem nó có ra gì không. Hòa trộn không ra này, các bạn nhìn thấy không ạ? Nhìn chưa? Ok, vậy thì tôi sẽ trở về normal như này thì cái nước của chúng ta được như này. Được không ạ? Vậy thì trong trường hợp này khi mà chúng ta chọn lựa cái đối tượng của chúng ta lên thì chúng ta có thể gẩy sáng, gẩy tối hay cái gì đó tùy các bạn. Thì thường thường cái nước này nó không được trong. Các bạn nhìn chưa? Đó, đây là nước nhá. Và nước này thì chúng ta sẽ chọn nó là màu vàng. Vậy thì nước màu vàng này nó phải có gì? Nó phải có sáng tối, nên tôi quyết định cái giá trị số 2 của chúng ta là cái màu này. Tôi sẽ chọn một cái màu layer 5, chính là layer cho chui vào. Tôi dùng gradient. Ở trong cái phần gradient này thì các bạn nhớ cho tôi đó là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái màu. Và cái màu này thì mình sẽ chọn một cái màu, nó là màu đây. Tiếp theo màu này thì tôi sẽ chọn màu đây. Và tiếp theo màu này thì chúng ta sẽ chọn màu đây. Và tất nhiên là ở cuối cùng thì tôi sẽ chọn màu trắng. Và sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ kéo từ trái qua phải cho tôi. Ví dụ theo cái ý đồ của chúng ta là có thể kéo như này. Thì chúng ta có một cái gradient. Và các bạn có thể kéo theo chiều chéo này tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì chúng ta chọn vào Ctrl G thì cái nước của chúng ta nó có nhiều thêm sắc độ nữa. Sắc độ sáng, sắc độ tối, đúng không ạ? Alo, cả nước mình nhìn thấy cái điều này chưa nhỉ? Alo. Rồi. Tiếp theo nữa thì tôi sẽ hướng dẫn cho bạn thêm một cái tiêu chí thứ ba nữa là các bạn có thể, đây là dùng một cái phương pháp để các bạn tham khảo thêm. Tôi nghĩ rằng nó cũng khá thú vị nên là tôi sẽ xóa cái này trước đi. Và tôi xóa luôn cả cái nước đi. Được chưa? Bây giờ phương pháp làm cho đối tượng phát sáng một cách tốt nhất thì chúng ta làm một cách nào? Bước số 1 là bạn sẽ tạo ra cho tôi một cái solid color, là một cái màu. Và lúc này màu thì chúng ta sẽ chọn là màu đen xì. Bước 1 nhá, màu đen xì. Và cái màu này thì tôi sẽ chọn hòa trộn làm sáng ảnh, thì màu tối sẽ bị triệt tiêu nên cái việc hòa trộn này không có tác dụng. Nhìn thấy chưa? Nhưng vẫn phải có lớp đen đấy để tự nhiên là hòa trộn, được chưa? Bước số 2 bạn lập lên là cái bước này là bước hình thể. Bước thứ 3 là cái hình này của các bạn sẽ có một cái thuộc tính nữa là các bạn sẽ chọn vào gradient mask. Gradient mask thì các bạn đã quen rồi, màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Nên các bạn ấn reverse nó sẽ được như này. Và tất nhiên là để muốn màu đậm ám vào màu tấm ảnh thì các bạn có thể chọn lựa này. Các bạn nhìn này. Tôi sẽ ấn vào reverse và lúc này tôi sẽ chọn lại cho các bạn bằng cách lệnh basic. Được chưa? Cái màu này tôi giữ nguyên, màu này thì tôi sẽ để là một cái màu cam, cam đỏ. Đó. Màu thứ hai tôi sẽ để là một cái màu vàng. Rồi, các bạn có thể lựa chọn thứ ba nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái sắc độ nó là vàng chanh. Và cuối cùng thì các bạn sẽ để trắng cho tôi. Và thuộc tính thì chúng ta sẽ để như này để lấy từng những cái sắc độ cho nó đẹp hơn. Ok. Rồi, sau khi đã làm xong tất cả những 3 đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là đối tượng hình thể để tôi vẽ này. Tôi sẽ chọn cả 3 cái layer này và tôi group nó lại thành một bằng Ctrl G. Và lúc này tôi dùng hòa trộn làm sáng ảnh thì các bạn sẽ nhìn thấy là đối tượng chúng ta lại trở về bình thường. Và lúc này sau khi đối tượng bình thường thì cái này không cần thiết nữa thì chúng ta tắt mắt nó đi nhé. Bạn có thể tắt mắt và lúc này thì chúng ta sẽ chọn chuột phải. Đây, cái hình thể để vẽ này. Đối tượng này là bút, các bạn sẽ tác động vào đây, bạn vẽ vào đây thì nó sẽ ra sao. Lúc này tôi sẽ cho các bạn xem là cái gradient tôi đang chọn là màu đỏ này, màu vàng này, vàng chanh này, sau đó đến trắng này, nó theo sắc độ. Vậy thì nó sẽ tùy thuộc theo opacity của các bạn. Opacity có nghĩa là gì? Đây, tôi sẽ có một cái bút.
Cái bút này thì tôi sẽ để là 100%, mà nếu tôi vẽ ra như này một phát màu trắng, cái này vẽ màu trắng luôn, không cần phải làm gì hết, vẽ màu trắng này thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ là màu trắng. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ có thế ạ. Nếu tôi giảm đi thì sao? Tôi quên mất. Đấy nhá, các bạn nhìn thấy chưa? Cái này tôi không chọn, quên mất không chọn hòa trộn nữa này, nhìn này. Hình thể nhá. Cái màu trắng này của các bạn, nếu mà tôi vẽ đây, tôi sẽ xóa cái này đi. M DNT nha. Đây. Cái nê giữa là cái nê vẽ này, tôi sẽ chọn cho nó bút B, và bút này thì tôi sẽ chọn là 100%, và tôi vẽ vào đây trắng tinh, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bút của tôi nó sẽ làm dạng ở giữa nó là màu trắng, độ làm mềm sẽ là màu vàng. Sau đó tôi sẽ giảm cái độ này đi một tí, như này tôi vẽ đây thì nó sẽ trở thành màu cam. Rồi tôi lại giảm đi một tí nữa thì lại trở thành màu đỏ. Và giảm một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy càng giảm bao nhiêu thì nó lại trở về càng màu đậm. Mọi người nhìn thấy theo sắc độ chưa? Alo? Dạ thế rồi. Nó ăn theo sắc độ. Vậy thì sau khi mà tôi đã làm xong được điều đó rồi thì bây giờ tôi sẽ làm cái gì? Tôi sẽ chọn một cái bút B. Ở bút B lúc này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái bút tên là nước, là câu chuyện của chúng ta đã xong. Đấy nha, các bạn sẽ nhìn đây cho được. Chúng ta sẽ chọn một cái bút nước. Đây thu nhỏ đầu bút này. Và sau khi thu nhỏ đầu bút lại thì bạn hãy chọn 100% cho tôi vậy. Tại vì cái nước của chúng ta nó có nhiều sắc độ, nên là cái này thì các bạn cứ chọn 100 cho tôi, tích vào đây. Mọi người có nhìn thấy cái nước của chúng ta đẹp hơn không ạ? Alo? Có. Alo, đấy các bạn có thấy không ạ? Vậy thì nước của chúng ta có nhiều sắc độ thì nó sẽ ăn theo cái sắc độ từ cái nước của Red Bull của chúng ta, nó có từ màu cam đậm, xong đến cam nhạt, xong đến vàng, xong đến trắng. Thì cái này nó hội tụ đầy đủ tất cả những tính chất đấy. Và lúc này sau khi đã làm xong thì chúng ta chỉ việc dùng mỗi cái thao tác là xóa một số cái thành phần đi thôi. Ví dụ chúng ta chọn một cái bút B thường. Nó sẽ có rất nhiều đầu bút rất là hay cho các bạn, và tôi sẽ thu nhỏ đầu bút lại. Đó, và lúc này thì các bạn sẽ thấy là chỗ này tôi không cần thiết thì tôi sẽ xóa đi, đúng không? Thì xóa đi bằng cách nào? Mặt này. Tiếp theo tôi xóa ở đây. Thấy chưa? Tôi xóa vào đây. Tôi xóa vào đây, tôi xóa vào đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Lúc này thì các bạn có thể thao gồm, các bạn làm nó thích là vòng lên trước hay vòng vào sau hay là vòng ở đâu đó thì các bạn sẽ làm cái này cho tôi. Đó, rất là đơn giản. Và lúc này thì sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái Red Bull của chúng ta nó đã được vào đây rồi. Và cái này nó cũng có một cái hay cho các bạn là các bạn có thể làm cho nó, cái ảnh của chúng ta nó sẽ trong trẻo như này. Nước màu xanh thì nó sẽ là màu xanh, nước màu vàng nó sẽ là màu vàng, và nước là màu tím. Ví dụ các bạn có thể quảng cáo cho Sting, các bạn có thể quảng cáo cho dầu nhờn nhá, thì nó sẽ được điều đó, được không? Rồi. Tiếp theo nữa này, tôi sẽ tắt cho các bạn một cái thao tác này đi. Ví dụ cái nước này tôi không dùng là cái bút nữa, mà tôi sẽ tắt này thì nó không có, thì tôi sẽ lập ra một layer mới, nhưng cứ làm sao miễn nó nằm ở khu giữa của cái gradient map và cái màu đen này là ok. Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái bút thứ hai là bút B thứ hai cho các bạn này, bút B này. Trong bút B này thì các bạn ấn F5 giúp tôi. Cái bút này nó sẽ có bút 284 cho các bạn, thì cái bút này nó sẽ là những cái chấm chấm như này này, nhìn thấy chưa? Đấy, và yên tâm một điều rằng chấm nó sẽ ra các sắc độ rồi nha. Tiếp theo này, cái spacing này của các bạn là đang khá là thưa nhau, thì các bạn kéo đây cho nó gần lại với nhau, được chưa? Và sau khi gần lại với nhau xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi kèm tôi kéo này. Đó, các bạn nhìn chưa? Alo, nếu mình nhìn cái này không ạ? Nhưng cái này nếu mà chúng ta giảm cái lượng follow này xuống dưới tầm khoảng 10 năm thì các bạn sẽ thấy nó khá là đẹp luôn nhá. Các bạn nhìn này. Ok, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Thấy rồi cái này quảng cáo cho giày nhá, cái này quảng cáo cho tốc độ nhá, quảng cáo cho xe nhá, đều được hết. Mô tô phân khối hay cái gì đó thì nó sẽ rất ok. Thể thao vụt vợt hay cái gì đó nó rất là ổn, được chưa? Rồi tiếp theo là sau khi mà chọn lựa xong thì ở đây nó cũng có những cái thuộc tính cho các bạn, là khi mà bạn chọn ở đây xong thì nó có cái điều chỉnh, nó chỉ được nhai thôi. Nhưng ngoài ra cái đầu bút của chúng ta nó còn có cái gì nữa đây, cái bút này nó rất hay cho các bạn, đó là gì? Các bạn nhìn cái chổi này chưa? Alo,
Dạ có thấy thầy. Rồi khi mà tích vào đây một cái thì cái đầu bút của chúng ta nó lại có một cái hay chỗ này nhá, nhìn này cho các bạn xem. Đây là giãn cách thì tôi sẽ để về 1, phần thứ hai là nhiều nét hay ít nét nó tùy thuộc vào đây. Thứ ba này là khi bạn phóng to thu nhỏ nét ra nhảy, và cái này thì các bạn sẽ đẩy vào đây thì nó sẽ được nhảy. Đó các bạn nhìn chưa? Xoay đầu bút. Ok, và các bạn sẽ nhìn này cho tôi nhé, nhìn thấy nhá, đầu bút của chúng ta nhìn này. Thêm to thêm nhỏ của chúng ta nó sẽ được vào đây, nhìn nha, nó phình nha nha. Và cái phình này nó có một cái rất hay cho các bạn là khi tôi chọn vào giá trị nó rơi tầm khoảng 5 thôi thì các bạn có thể là chuyên nghiệp vẽ những cái background. Cái này có thể vẽ background màu gì cũng được, miễn sao tại vì là cái hình của chúng ta đang là gradient phía trên. Và lúc này chúng ta vẽ này, các bạn sẽ nhìn này. Và nếu mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ, đây này. Các bạn thu nhỏ lại nhé, các bạn vẽ này cho tôi này. Được chưa? Và thậm chí là các bạn có thể tăng lên là 15 để chúng ta có thể nhiều hơn này. Vẽ này. To hơn này. To hơn thì chúng ta chỉ cần vẽ như này thôi. Mọi người có nhìn thấy cái background của nó chưa? Cái này sẽ cực kỳ hợp với giày cho các bạn luôn nhá. Ví dụ vẽ như này là vẽ rất là... Đấy, thấy chưa? Chúng ta sẽ tạo ra những cái biểu tượng background. Và tất nhiên cái background này của các bạn là dùng F5 để chúng ta có thể chỉnh là ít nét thôi. Nó chỉ để là khoảng 2-3 nét thôi, nhưng thì nó sẽ được nhảy. Và chúng ta vẽ ra như này. Và tất nhiên là trong quy trình này thì các bạn có thể thu nhỏ lại và vẽ như này thì được này. Đấy, thấy chưa? Và cái đầu bút của chúng ta như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là có thể là chọn 80, đầu bút có thể sát lại. Đấy, thì bạn có thể chọn vào Shape Dynamic này nhảy. Hoặc là các bạn sẽ chọn bút tiếp xếp thì các bạn có thể chọn vào cái đầu bút như vừa rồi đấy, nó là 284 và tôi sát lại nha. Sau khi sát lại xong thì tôi sẽ chọn vào cái thuộc tính rất hay cho các bạn là trong phần Shape Dynamic. Nó có thuộc tính là XY này, cái này nó rất hay này, nhìn thấy chưa? Tôi tích vào đây. Đây, chính là cái này. Thì tất cả đầu bút nó sẽ được trộn lại, và cái đầu bút này thì trộn lại thì nó sẽ vẽ như này. Ok, cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa? Màu rất là đẹp nhá, các bạn nhìn chưa? Rồi, vậy thì sau khi làm xong cái điều này thì các bạn chỉ cần làm một thao tác cho tôi là gì? Tôi sẽ bỏ thuộc tính này đi. Tôi lập ra một layer mới, nhưng trước khi layer mới này vẫn là layer giữa thì các bạn nhớ cho tôi là bạn sẽ dùng cái công cụ pen cho tôi nhé. Pen này, chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Đó, các bạn có nhìn thấy tôi vẽ pen chưa ạ? Alo. Dạ rồi ạ. Rồi, sau khi đã có pen xong thì các bạn để ý cho tôi là cái thuộc tính này nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ chọn vào đây. Và lúc này thao tác của các bạn chỉ cần chuột phải vào biểu tượng pen đó và chọn vào Stroke Path. Cái Stroke Path này thì bạn sẽ chọn công cụ brush cho tôi và tôi ấn OK thì tự các cái nét bút nó sẽ tự chạy theo đường dẫn. Các bạn có nhìn thấy chạy theo đường dẫn chưa? Alo. Alo. Alo, cả mình nhìn cái này không nhỉ? Dạ thấy thầy ơi. Thấy đây ạ. Rồi tiếp theo nhá, nhưng mà trong cái bút của chúng ta vẫn như vậy, nhưng mà chúng ta sẽ chọn vào chuột phải, chọn vào Stroke Path. Phải chọn là pen nhá, Stroke Path đấy. Chúng ta chọn bút và chúng ta ấn vào đây. Thì ngay tức chúng ta sẽ có hiệu tượng xảy ra, ấn OK nhá. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái đầu bút của tôi là sao? Chạy từ nhỏ đến to. Nhìn lên chạy từ nhỏ đến to chưa? Alo. Dạ thấy thầy. Rồi, tiếp theo nhá. Các bạn sẽ nhìn này. Vậy thì với cái tiêu chí này của các bạn, tôi đã làm xong được cái vệt màu. Và sau khi đã có vệt màu xong thì các bạn nhìn này, của tôi này tôi sẽ dứt lệnh này, Ctrl Enter này. Được chưa? Sau khi đã có được cái hình này xong thì các bạn có thể, một là bạn giữ lại cái đường pen này để làm gì ạ? Chúng ta có thể lập trình cho nó một giá trị với một cái bút mới. Bút này tôi sẽ ấn vào bút B, và bút B lúc này thì tôi sẽ chọn một cái bút đầu như thế này. Nhìn chưa? Đầu to này. Thu nhỏ lại xuống, nó chỉ to tầm này thôi. Nào, bắt đầu tôi ấn vào F5 điều chỉnh.
Thứ nhất tôi ấn vào bút tiếp xếp là giãn cách khoảng ngăn ra. Thứ hai chỉnh độ to nhỏ của nó. Thứ ba ấn vào bay lên trên và bay xuống dưới của nó. Thứ tư là chúng ta sẽ chọn vào transfer là chỉnh vào độ xa gần của nó. Và sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta chỉ việc ấn vào sao ạ? Một, bạn ấn vào pen và chuột phải chọn vào stroke path. Trong phần stroke path này thì các bạn đã có một cái màu trắng rồi, bạn ấn OK cho tôi nha, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu trắng tôi nhá. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và chúng ta sẽ ấn vào chuột phải lại stroke path tiếp. Được chưa? Và ấn OK này. Đó thì các bạn nhớ bút B của chúng ta đang là cái lượng này nó đang rất ít, thì các bạn có thể tăng một phát mạnh lên như này cho tôi. Để làm gì? Cao nhất có thể, chuột phải chọn stroke path này. Bạn ấn OK này. Mọi người có nhìn thấy những cái hạt tấm tấm chạy xung quanh không ạ? Chuột phải này, chọn stroke path tiếp theo này. Ấn OK này. Và cái này, một là pen chuột phải vào biểu tượng, hai là bạn sẽ dứt lệnh cái này đi. Để làm gì? Bạn chỉ cần ấn một bút B và ấn Enter cho tôi thôi. Ấn Enter là tự khắc nó chạy theo. Alo. Alo, alo. Dạ thấy thầy ơi. Nhìn thấy thầy ạ. Đấy, vậy thì mình có thể làm cho chữ, và sau khi đã làm xong được cái này thì các bạn chỉ cần làm cho tác cho tôi là dứt lệnh, Ctrl Enter. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cho cái hình này lên trên rất là dễ, bởi vì chúng ta có hai đối tượng là cái này này, nhìn thấy chưa? Thì bây giờ ví dụ như cái dưới này các bạn chỉ cần ấn vào số 50% thì các bạn sẽ nhìn thấy nó màu sẽ như này, 80% nó sẽ như thế này. Được chưa? Tôi sẽ chọn cả hai cái, phải tôi ấn vào Ctrl G group lại và tạo một cái mặt nạ. Với một cái mặt nạ như này thì bạn chọn bút B cho tôi, thì cái bút này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút hình tròn và màu chắc chắn là sẽ là màu đen phóng to. Bạn tôn đâu thì hình sẽ được nổ đến đấy, có nghĩa là tôi muốn làm cái này nó sẽ được lên phía trên. Được không ạ? Đấy, bút chạy theo hướng dẫn nhá. Đó, các bạn nhìn chưa? Đó. Thì sau này khi mà các bạn làm một số sản phẩm thì bạn sẽ chọn cái phương pháp này cho tôi. Được chưa? Tiếp theo nhá, ngoài giá trị về ánh sáng này thì các bạn nhớ cho tôi là cái gì? Chúng ta không cần nữa thì chúng ta xóa đi, nhưng với điều kiện là dưới là background màu đen, trên là gradient map, thì bạn làm cái gì cũng được. Bây giờ cái Red Bull này tôi không cần nữa thì tôi sẽ xóa nó đi. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl O giúp tôi. Và cái này thì các bạn sẽ chọn đến cho tôi một cái phần trong Photoshop. Trong phần Photoshop thì chúng ta sẽ có một cái bài đây. Trong cái phần này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bài nó liên quan đến phần đây. Tôi sẽ chọn vào một cái phần đề thi. Đây, chúng ta sẽ chọn vào cái phần phía trên. Và lúc này thì tôi sẽ chọn đến một cái bài tên là nước hoa. Ở trong cái phần này thì các bạn nhớ là lúc này thì chúng ta đã có những cái nền tảng như là cái chai của chúng ta, thì chúng ta chỉ việc cắt ra thôi. Nhìn không ạ? Với cái chai này thì rất là đơn giản, là các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái biểu tượng select và chúng ta chọn vào biểu tượng như này. Xem nó có chọn hết cái chai hay không. Được không ạ? Và sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã chọn xong cái chai, thì lúc này các bạn chỉ cần ấn vào cái mặt nạ thì ngay tức cái chai sẽ mất nền. Và nhiệm vụ của chúng ta là ấn vào Ctrl A. Chúng ta chọn vào biểu tượng là gì? Quét qua toàn bộ đối tượng này và đưa sang là thứ nhất. Và sau khi đưa sang thì cái đối tượng của chúng ta là ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ làm sao thu nhỏ nó lại. Và nhiệm vụ của chúng ta là các bạn nhớ một điều rằng là chắc chắn là cái chai nước này nó phải làm sao? Nó phải làm gì? Nó phải trong suốt. Và để muốn trong suốt được cái điều này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nếu mà chúng ta muốn xử lý một cách đơn giản thì các bạn sẽ ép cái một nào, tạo ra một layer mới và ép cái layer mới đấy với cái layer vừa rồi của chúng ta trở thành một bằng Ctrl E để nó trở thành layer thường, không có một cái gì cả.
Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó cũng có một cái nền tảng cho các bạn để muốn trong suốt bằng cái cách như nào. Một là bạn sẽ lập ra một layer mới, tạo ra một cái mặt nạ nhá. Bước số nó có cách số 1 là tạo ra mặt nạ. Bước số 2 là image và chọn vào apply image, thì ngay lập tức làm sao chúng ta sẽ có một cái ảnh nó chui vào bên trong. Các bạn sẽ nhìn thấy nó nhìn xuyên qua chưa? Alo. Alo. Dạ thấy rồi dạ. Và khi mà làm như này thì các bạn yên tâm một điều rằng nó sẽ xuyên qua, và lúc này chúng ta dịch chuyển đến đâu thì hình sẽ được đấy. Nhưng một số đôi chính vì cái sự xuyên qua nên nó sẽ xuyên qua hết, nên là một số đối tượng của chúng ta cần phải rõ hơn, thì buộc là bạn sẽ phải chọn vào mặt nạ đối tượng và dùng bút B. Cái nào mà muốn rõ thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng nha. Các bạn tô vào đây cho tôi để nó lấy được đúng màu. Ví dụ như cái này thì tôi sẽ lấy được đúng màu của nó luôn, được chưa? Và tất nhiên cái đường viền này thì các bạn sẽ cầm vào, tôi kéo từ bên trái sang bên phải cho rõ hơn. Chọn vào đối tượng này, kéo theo chiều dọc về giữ ship để nó thẳng tưng luôn. Chọn vào đây, giữ ship kéo đây thẳng tưng. Chọn vào đây, giữ ship thẳng tưng. Đây là cách. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Alo? Các bạn muốn trong hơn, các bạn có thể làm theo thao tác là bạn có thể tích vào đối tượng của cái mặt nạ vừa rồi đấy nhá. Bạn chỉ cần ấn vào biểu tượng là image và chọn vào cái Ctrl L là chỉnh sáng tối cho đối tượng thôi. Nhưng lúc này tôi đang chỉnh sáng tối cho các mặt nạ nên tôi kéo ở đây thì nó sẽ trong. Các bạn có nhìn thấy nó càng ngày nó càng xuyên chưa? Alo? Alo. Vâng, có thấy thầy. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ cái này của chúng ta gặp một cái vấn đề như sau. Các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức. Các bạn có thể nhuốm màu những cái ảnh của chúng ta. Ví dụ như là sau khi đưa sang cái ảnh của chúng ta nó không nhuốm màu sau. Đấy. Vậy thì bây giờ làm cách nào bây giờ? Thì các bạn lưu ý này cho tôi là lúc này tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh này đi. Và nhiệm vụ của chúng ta là gì? Tôi sẽ ấn vào Ctrl Shift S nhé. Ctrl Shift S là nhớ là một cái file mới. Đây, Ctrl Shift S đây. Và nhớ một cái file mới này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái desktop. Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng là gì ạ? Blend màu. Blend màu ảnh nhá. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái file tên là JPG. Đấy ạ. Và nhớ là tôi đang để ở giá trị là desktop nên là các bạn cứ để là desktop cho tôi, ấn là xếp là thôi là xong. Được chưa? Sau khi xong thì bây giờ bạn bật cái ảnh này lên và bắt đầu chúng ta thực hiện thao tác là blend màu nó bằng cách nào thì các bạn sẽ chọn vào chính cái ảnh đó, và hiệu ứng của chúng ta là chọn vào image, chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào smart color. Nhá. Nó phải có một cái ảnh để nhuốm theo cái màu đấy, thì tôi đã xuất cái file ảnh này ra để làm sao nó nhuốm cái màu phía dưới. Các bạn hiểu cái này của tôi không ạ? Alo, cả nhà ơi. Dạ không thầy. Nào các bạn để ý này, tại sao tôi phải xuất ảnh đấy? Bởi vì là tôi muốn rằng cái ảnh phía trên của tôi phải nhuốm màu đối tượng ở dưới, được chưa? Thì phải làm bằng cách nào? Thì chắc chắn là sẽ có một cái thao tác như sau là các bạn sẽ chọn vào Smart Color. Với Smart Color thì các bạn nhớ cho tôi là bây giờ các bạn có thể bật cái file ảnh nó lên. Ví dụ file ảnh của chúng ta là gì? Ctrl O nhá. Chúng ta sẽ chọn đến một cái là blend màu này. Đây là cái ảnh này, được chưa? Và sau khi tôi có một cái ảnh xong thì ảnh 1 là ảnh blend màu này, thì cái ảnh này tôi sẽ làm blend màu cho nó bằng cách là chọn vào image, chọn vào adjustment và tôi chọn vào mask color. Với smart color xong thì các bạn sẽ có hai file. File số 1 đây thì file số 2 thì các bạn có nhìn thấy ảnh và blend màu không ạ? Cả lớp mình nhìn thấy cái ảnh blend màu này chưa? Cái này là khi bạn ghép một tấm ảnh vào trong một không gian, bạn bắt buộc phải dùng chiêu thức này. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Dạ Thấy thấy thầy rồi ơi. thầy ạ. Rồi, sau khi ấn vào blend màu xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chai của tôi thay đổi màu chưa? Cả lớp mình nhìn thấy thay đổi màu chưa? Nó nhuốm màu theo không gian phía dưới chưa? Alo? Dạ có thầy, có thấy thầy ơi. Và cái file này nó tùy thuộc vào đây là nhuốm màu 100%, còn các bạn đẩy cao lên dần dần nó sẽ trở về định dạng của file cũ. Thì các bạn có thấy là cái nào nó phù hợp với mắt của các bạn thì bạn dừng lại được không ạ? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo?
Alo lu. Đấy, có nghĩa là chúng ta nhuốm màu như vậy. Ok. Tiếp theo này. Sau khi làm xong cái này thì cái ảnh của chúng ta nó chưa đủ độ sáng thì bằng cách nào? Bằng cách nào để chúng ta có thể sáng được? Thì các bạn nhớ cho tôi là cái chiêu thức là chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta chuột phải blending option. Cái phần blending option của các bạn thì bạn bỏ thuộc tính là transparency shape layer đi cho tôi. Và lúc này chúng ta chỉ cần một thao tác là chọn và hòa trộn là Color Dot thôi. Thì lúc này các bạn yên tâm một điều rằng sau khi xong rồi thì bạn chỉ cần chọn vào cái công cụ bút bê và phóng to lên. Tích phần nào thì phần đây sẽ sáng lên. Bạn nhìn thấy phần sáng chưa? Sáng trưng luôn. Nhưng mà khi sáng trưng này thì tôi muốn chọn vào Ctrl Alt G để làm sao nó chui vào bên trong. Thì khi tích này nó chỉ sáng bên trong thôi. Các bạn nhìn thấy chưa? Sáng quá. Tôi sẽ giảm cái cường độ nó đi bằng cách là tôi giảm opacity, được chưa? Tôi tích vào đây. Có nhìn thấy cái chai của tôi sáng chưa? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ thấy rồi thôi. Đấy, tải ánh sáng nó phải như vậy đấy. Các bạn hiểu cái này tôi chưa? Ok, đẩy đây. Thế là chúng ta đã có một cái chai được hiển thị như này. Thì đây là cái cách mà các bạn có thể làm những cái sản phẩm như là chai nước nhìn xuyên qua, làm về rượu vang là phải dính lên cái này, làm aquavina, làm sting, làm nước cam là đều dùng đến cái này hết nhá. Bước thứ hai là sau khi làm xong thì cái ảnh nó chưa được ổn lắm thì bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện một thao tác như sau. Bạn có thể gom cả hai cái này thành một bằng cách là các bạn ấn vào Ctrl G cho tôi. Và bây giờ thì tôi sẽ thực hiện một thao tác là chỉnh màu. Chỉnh màu thì nó có cái gì? Các bạn đặt vấn đề như sau là sau khi nhìn tấm ảnh thì cái ảnh này tôi muốn tươi lên. Tươi lên thì chúng ta phải định vị là tươi nên dùng cái gì? Tươi nên dùng lệnh gì? Đó. Thì người ta sẽ có những cái lệnh như sau là chọn vào đây là chỉnh cái độ tươi của màu. Các bạn có thể chỉnh đây cho tôi. Lúc này các bạn chỉ cần cầm này, các bạn kéo lên phát chương này thì cái hình ảnh của chúng ta tươi lên là cái chắc rồi. Và chúng ta chỉ áp dụng cho tầng dưới lên nên tôi sẽ tích vào đây. Đấy, nhìn chưa? Đây là tươi màu ít nhá, nhìn chưa? Rồi, phần thứ hai là cái này nó sẽ có một cái tươi màu mạnh thì các bạn kéo ở đây thì màu sẽ cực kỳ tươi nhá, nhìn thấy chưa? Thì vậy thì trong trường hợp này tôi chỉ cần đẩy tươi lên một tí thôi, đã xong một thằng. Tiếp theo tôi sẽ dùng cái lệnh nữa là dùng lasso. Lasso là chỉnh về sáng tối, bởi vì khi mà ảnh đưa sang nó sẽ bị nờ nhờ màu. Nên thường đối với dân designer của chúng ta thì chúng ta nhìn vào đây chúng ta phải chỉnh luôn. Ctrl L chỉnh sáng tối. Các bạn sẽ kéo ở đây là độ tối này và tôi chỉ chỉnh nó thôi. Sau đó thì các bạn sẽ đẩy cái này là sáng này, cái này sáng tối, khi mà chúng ta tương phản mạnh thì nó sẽ được nhanh. Đó, cuối cùng là chúng ta trong trẻo, hình thù của chúng ta là như thế này thôi, được chưa? Đó, vậy thì với cái cách như thế này các bạn sẽ chỉnh cho tôi là cái ảnh của chúng ta chui vào nó sẽ ra sao, làm rất là đơn giản, được chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ thấy rồi thầy ạ. Rồi, tiếp theo bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một vài cái thao tác để các bạn làm một số cái sản phẩm cho tôi xem nhá. Ví dụ chúng ta ấn vào đây Ctrl O. Chúng ta sẽ có một cái được gọi là, không phải là cái này nữa, tôi sẽ ấn vào ổ E. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào nước hoa. Trong phần nước hoa thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái sản phẩm của chúng ta nó có nhiều kiểu đấy. Sản phẩm chúng ta có nhiều như này. Bạn có thể đưa nó sang và bắt đầu thực hiện thao tác là cắt hình xong rồi là hòa trộn hay gì đó. Đây cho các bạn xem. Chúng ta sẽ cắt ra. Và cắt thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là khi cắt một đối tượng thì chúng ta phải tưởng tượng. Đôi lúc nó sẽ nằm trong khu vực rất tối nên là các bạn sẽ chọn vào đây. Và chúng ta quan sát sản phẩm, chúng ta sẽ đi theo đường vòng và tất nhiên đi thẳng xuống đây. Chúng ta tích sang đây. Tích ra. Rồi, sau khi làm xong thì bạn phóng to lên cho tôi và lúc này thực hiện thao tác tiếp theo.
thu nhỏ lại và lúc này chúng ta sẽ phóng to nhảy và chúng ta làm tiếp vào trong trường hợp này. Tôi đã chuẩn bị một bài rồi nhưng mà nói chung là hôm nay chúng ta sẽ trình bày mặt kỹ thuật trước để cho các bạn nắm rõ về mặt kỹ thuật một số thuộc tính này, để sau này khi các bạn vận dụng vào trong cái thiết kế của các bạn thì phải tìm tư liệu. Nguyên tắc chúng ta phải tìm tư liệu, tìm nội dung, sau đó thì chúng ta bắt đầu chúng ta làm thì cái hồ sơ của chúng ta mới tốt được. Chứ làm gì mà chúng ta tự nhiên này, nên là nó sẽ tăng được cái giá trị mà xác suất cho các bạn là làm về thiết kế nó sẽ nhanh hơn và nó sẽ ứng dụng thực tế nó mạnh hơn. Đó, ok, chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ đi vùng vòng. Rồi, lúc này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl Enter cho tôi. Ctrl X và chúng ta sẽ cắt bỏ sang cái phần thiết kế của chúng ta thôi. Đấy, cái ảnh của chúng ta như thế này. Ở trong cái phần này thì các bạn sẽ cầm kéo ở đây cho tôi, thì lúc này chúng ta sẽ có cái điểm ở đây. Các bạn có thể đặt nghiêng lên để có thể là tạo ra một sự khác biệt, cũng có thể đấy là một cái cách. Cũng không vấn đề gì cả, vì khi đặt hình ấy thì phải cố gắng làm sao nó đặt vào khoảng không. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí của đối tượng rồi thì các bạn có thể cho bút chạy theo đường dẫn này. Nhưng bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức, một cái bút của chúng ta nó sẽ rất là mềm mại tạo ra background. Thì bằng cách nào? Thì lúc này các bạn chọn vào pen cho tôi. Và cái này thì các bạn uốn cho tôi nhá. Và cái pen này thì các bạn cố gắng làm sao tôi sẽ chọn vào pen dạng pad. Tôi tích vào đây một điểm, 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 tôi tích vào đây một điểm. Và tất cả những cái bút của chúng ta là không phải làm từ màu đen thì nó sẽ được nha. Đấy, sau khi làm xong thì tôi sẽ làm mất màu nha. Phần thứ hai, cái này bút thì tôi sẽ để là một cái màu cam chẳng hạn như này. Đấy, các bạn nhìn thấy màu cam chưa? Và cái pen này của các bạn thì các bạn sẽ làm sao chọn cho nó rơi tầm khoảng số 6, số 5 thôi, một nửa thôi. Và bắt đầu thì tôi sẽ tắt bỏ đối tượng hết đi. Giữ phím Alt tích vào đây. Được chưa? Nào, cách muốn biến bút trở thành đối tượng thì các bạn chỉ cần dùng cái công cụ M. Bạn quét qua nó, dùng Ctrl C là copy. Bước 2 là bạn chọn vào Edit và các bạn sẽ biến nó trở thành cái bút là Define Bút Preset, là các bạn sẽ tạo ra bút luôn. Được chưa? Bước 1 phải Ctrl C, bước 2 là phải chọn theo đường dẫn như vừa rồi. Thì lúc này chúng ta có một cái bút tên là 4324. Ấn OK. Sau khi đã có phần này xong thì các bạn nhớ để ý cho tôi là tôi sẽ bật hết lên bằng phím Alt tích vào đây, phát tự khắc lên, và cái bút này không cần nữa. Nhưng lúc này sau khi cái bút làm từ màu cam thì tất cả mình chọn màu gì nó sẽ theo sắc độ của màu đấy. Lúc này các bạn có thể chọn cho tôi một cái giá trị như sau, đó là bút B. Ở bút B lúc này thì chúng ta sẽ làm gì? Lập ra một layer mới và bút B tôi đây. Cả nhà mình nhìn thấy cái bút này của tôi chưa? 100% cho mọi người nhìn nhá. Nhìn này. Alo. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chứ nhỉ? Nhìn thấy rồi thầy ạ. Ok, và cái này nó rất hay chỗ này là khi mà chúng ta chọn F5, có nghĩa là tạo ra bút rồi, thì F5 của chúng ta nó có một cái đây là khi mà kéo giãn ra thì nó sẽ như này. Nhìn chưa? Còn khi mà chúng ta kéo sát lại thì nó cực kỳ mịn, nó giống như một cái giải nụa cho các bạn nhìn đi nhá. Những cái giải nụa này của chúng ta phải được áp lực, cái follow này của chúng ta sẽ rơi khoảng 15%. Thì lúc này các bạn vẽ ra thì nó sẽ cực kỳ trong, giống giải nụa không ạ? Alo? Như này chưa? Alo lù. Thấy rồi thầy ạ. Thấy thầy ạ. Đấy, vậy thì bạn còn nhớ cái bài toán về gradient của chúng ta là gì không ạ? Ví dụ bây giờ tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh này đi. Tôi sẽ dùng một cái thuộc tính là gradient, và gradient lúc này thì tôi sẽ chọn một cái tên là màu xanh. Chúng ta sẽ chọn màu xanh đậm, chuyển sang một cái màu xanh nhẹ, nhẹ hơn. Và sau đó thì tôi sẽ kéo từ trên xuống dưới cho các bạn, lập ra một layer mới. Đây, để tôi cho bớt cái chi tiết đằng sau đi. Đấy. Và lúc này sau khi làm xong đây thì các bạn chỉ cần chọn một cái mặt nạ giúp tôi thôi. Tạo ra một chiếc mặt nạ rất là đơn giản. Chúng ta sẽ tích vào đây và dùng phím gradient đen trắng và chúng ta làm thôi.
Đấy, thế là tôi đã có được cái biểu tượng này rồi. Bước số 2 là gì? Sau khi đã có cái này xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới. Đầu tiên là một cái màu, đầu tiên là màu gì ạ? Đây ạ. Solid là màu đen. Và sau khi chọn màu đen xong thì bạn dùng hòa trộn cho tôi là làm sáng ảnh một thằng. Bước số 2 là cái tích ở giữa là chính là bút vẽ của chúng ta. Và bước thứ 3 của chúng ta đó là gì? Làm ra một cái gradient map. Trong cái phần gradient map này của các bạn thì các bạn sẽ chọn vào basic cho tôi. Thì cái biểu tượng này của chúng ta nó có một cái màu đậm trước. Màu thứ hai là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu tím nhẹ hơn. Thứ ba là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tím nhạt hơn nữa. Và cuối cùng thì các bạn sẽ chọn sáng nha. Sau khi đã chọn xong này thì tôi chọn cả ba cái và group lại Ctrl G và thực hiện thao tác là làm sáng ảnh. Cái dưới của chúng ta thì chúng ta sổ xuống thì bây giờ cái này không còn thuộc tính đấy nữa thì chúng ta sẽ bỏ thuộc tính này đi, no more luôn. Thấy chưa? Thuộc tính này thì các bạn xong này các bạn chọn vào bút B giúp tôi. Bút B đâu? Bút B là cái vừa rồi chúng ta vừa làm này, các bạn nhìn bạn vẽ ra chưa? Có nhìn thấy cái màu tím thôi chưa? Ok, thì cái lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái này vẽ ra từ đây đến đây. Đấy nhá, các bạn có thể chọn là nhẹ hơn 10 cho nó nhẹ hơn nữa này. Chúng ta vẽ ra này. Ok, các bạn hiểu cái này chưa ạ? Sau đó thì các bạn có thể làm sao cho nó đầu to ra và chúng ta vẽ vào phía trên uốn lượn, được chưa? Và sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng đó thì các bạn sẽ đẩy cái này lên trên một tí và cái sản phẩm này của các bạn nó sẽ làm số 1. Và sản phẩm này thì nó có một đặc biệt như sau là cái nào bạn muốn cho lên trên, cái nào bạn muốn cho xuống dưới thì ví dụ tôi muốn cho vào vị trí này. Được chưa? Thì đương nhiên là cái chỗ này của chúng ta sẽ quay trở lại vùng chọn của đối tượng của chúng ta bằng cách làm sao? Quay trở lại vùng chọn. Và quay trở lại vùng chọn xong thì các bạn chỉ cần dùng cho tôi một cái thao tác là không phải dùng trên cái layer của cái ảnh này, mà layer của thằng nào? Thằng số 4. Là cái thằng vẽ họa tiết hoa văn này, vẽ cái giải lụa này. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái mặt nạ và dùng bút B. Quên mất. Chúng ta sẽ làm sao? Đây. Tôi sẽ để nguyên này cho các bạn xem là tôi sẽ tạo ra một cái hình này và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái mặt nạ cho nó, hoặc nếu không thì tôi sẽ dùng nha. Ctrl D. Tôi dùng mặt nạ nha. Và sau đó dùng bút B thì bút B của tôi thì tôi thay đổi đầu bút của tôi là bắt đầu là bút màu khác. Cái này thì các bạn chọn bút tròn cho tôi và thu nhỏ là bút lại bằng phím man, đẩy sang trái là nhỏ, đẩy sang phải là to. Đấy, thế thôi, giữ chặt nhé. Đó, sau đó thì các bạn tô vào đây cho tôi D, X, màu đen và tôi sẽ để là 100%. Đó, tô đến đâu thì hình sẽ mất đến đấy. Đó, các bạn nhìn ra và tất nhiên những cái độ bé thì mình sẽ phải dùng bé rồi, mình sẽ dùng kỹ hơn. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nó sẽ lại đằng sau cho các bạn. Đó, và cái này thì tôi sẽ làm cho đằng trước. Thấy chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Nhìn thấy kìa. Đấy, thì đây là một trong những phương pháp tạo ra những hình thức về giải lụa cho các bạn để các bạn có thể làm được những cái sản phẩm như thế này. Để các bạn có thể kết hợp nó lại và tất nhiên là sau khi làm xong thì bạn có thể rắc sản phẩm lên, ví dụ như bạn thích vào đây. Bạn dùng bút B cho tôi là F5. F5 của chúng ta là cái này. Và tất nhiên là bút B thì tôi sẽ chọn vào đây và F5 nhé. F5 này. Giãn đầu bút này. Chọn vào Shape Dynamic là to nhỏ này. Bay lên trên, bay xuống dưới này. Cho to nhỏ như này này. Đấy. Và sau khi đã làm xong thì bạn chỉ việc làm sao vẩy ra thôi. Và tất nhiên là vẩy ra thì chúng ta đã có màu trắng này. Chúng ta cứ vẩy ra thì nó sẽ đi theo tông màu tím này. Đấy, có nghĩa là đây là những cái hình thức mà để chúng ta trang trí. Và các bạn biết là hôm qua cái đồng hồ của chúng ta, cái phần mà mấy cái nhấp nháy chúng ta có thể làm theo thao tác này, nó sẽ rất là đẹp, nó sẽ bắt mắt và khiến cho cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ ổn hơn. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên là cái mặt cái mặt sản phẩm này thì các bạn sẽ cần phải thay đổi lại nhá, các bạn nhớ chưa? Ok, thì với cái cách này thì các bạn sẽ nhìn này, vừa rồi tôi vừa làm cho các bạn vừa là cái nước phát sáng hay là đối tượng của chúng ta rồi, đúng không ạ?
Rồi tiếp theo cái phần gradient của các bạn thì là đấy là những cái cách thức, và tất nhiên là cái công cụ này của chúng ta, cái đối tượng này của chúng ta là layer 1, và buộc là chúng ta phải chỉnh màu cho nó bằng cách là gì? Một là Ctrl N này. Sáng tối bao giờ nó cũng đẹp hơn thì chúng ta chỉ cần ấn vào đây. Đấy, nó đủ độ đậm để bao giờ nhìn nó cũng sẽ rất là thắm nha, các bạn nhìn chưa? Đấy, trông nó sẽ rất ổn luôn. Chi tiết sản phẩm của chúng ta nó có trước sau xa gần, nó có tối sáng. Và tất nhiên là những này của các bạn thì cũng là để ý cho tôi là sau khi tôi ấn OK xong nhé, các bạn nhìn này, Ctrl này. Chúng ta sẽ thu nhỏ cái này lại và thu nhỏ cái này lại, đẩy cái sáng này lên tí là xong. Cái sản phẩm background này của các bạn ở số 4 là các bạn có thể được quyền là xóa đi. Và sau khi xóa xong thì các bạn được quyền chọn một cái gradient và dùng bút tích vào, thì cũng tương tự như vậy. Cũng là một cái cách mà để các bạn có thể lựa chọn cái đầu bút của chúng ta nó có thể như thế nào đó nó phù hợp. Và tất nhiên là chúng ta giải ra để làm, và tất nhiên cái đấy nó sẽ làm ra những biểu tượng về đây ạ. Độ xoáy của các bạn như hôm trước thì chúng ta vừa mới làm rồi, chúng ta có thể tạo ra một cái layer phía giữa của trong cái phần gradient và dùng một cái bút B. Bút B này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút B hình tròn và các bạn xoáy như này cho tôi. Đó. Sau khi đã xoáy xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái filter và chúng ta chọn vào blur và chọn vào mode gradient blur. Thì phần này nó có phần xoáy, phần thứ hai là phần này đặt vào đây, các bạn sẽ tăng cái này lên. Và chúng ta sẽ đặt tâm sáng ở góc nha. Thì các bạn nhớ một điều rằng với cái kiểu này bạn ấn OK xong thì cái này các bạn nhìn lên cái này tia sáng phía trên chưa? Các bạn nhìn này chưa? Nhìn nhá. Sau khi đã có này filter blur, chọn vào biểu tượng là gradient blur. Cái này áp dụng cho rất nhiều thứ. Bạn có thể làm cho điều hòa, bạn muốn quạt máy hơi sương nước, ví dụ ấn vào đây, các bạn chỉ nhìn chưa? Sau khi làm xong thì nó đã tạo ra tia rồi, bạn sẽ tạo đây cho tôi. Với cái hình này thì các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G là tự khắc nó sáng này, ấn vào Ctrl G là tự khắc nó sáng này, nhìn thấy chưa? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Có thấy rồi. Với cái này thì các bạn có thể làm như này cho tôi, đó là Ctrl T và đảo ngược nó cho nó xuống dưới như thế này để nó giống như là tàu vũ trụ đấy, các bạn hiểu không? Tên lửa bắn ra, sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái không gian màn hình kéo ra như thế này. Đó, và sau khi làm xong thì Ctrl G lên một độ. Đấy, tất nhiên là lúc này thì chúng ta sẽ không giữ được cái số 4 nữa, bởi vì cái số 4 đưa vào nó sẽ bị phức tạp cái sản phẩm của chúng ta, nên nó chỉ có đường này thôi. Có nhìn cái phần xoáy của chúng ta chưa? Đây là phần xoáy phía dưới của chúng ta đẩy lên như này cho tôi. Để tôi lấy một cái này. Cái này thì tôi sẽ đẩy vào đây. Đó, và cái này thì các bạn ấn vào Ctrl T và giữ Ctrl và cầm kéo góc này ra cho nó dài ra. Đấy, cái việc phát sáng của chúng ta. Sau khi đã làm xong thì các bạn còn nhớ cái công cụ bút B của chúng ta là lập ra một layer mới, và tôi chọn một cái bút B. Bút B này tôi sẽ để một cái đầu nhòe và tôi sẽ tích thẳng trực tiếp là cái màu trắng. Và lúc này chúng ta sẽ kéo bẹt nó xuống bằng Ctrl T. Sau khi đã xuống xong đây thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi đã chọn vào đối tượng rồi, tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào đây và tôi chọn vào biểu tượng là nó cong. Và tất nhiên là khi ấn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy nó cong võng xuống dưới này, nhìn chưa? Với cái này các bạn ấn vào Ctrl T và giữ Shift, các bạn đẩy lên cho tôi như này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ xoay vòng ra làm sao cho nó phù hợp. Tất nhiên tôi sẽ chọn vào đây, giữ Shift tôi kéo lên đây. Đấy, tùy theo tính chất mà của chúng ta để làm, chúng ta giữ phím Ctrl, chúng ta bẻ góc vào, Đấy, cái này thì nó sẽ điều chỉnh được rất là kỹ nếu bạn dùng Ctrl nhé, các bạn nhìn chưa? Đó, rồi giữ Ctrl kéo đây một tí nữa, cái này kéo vào tí nữa nha. Đó, Enter. Sau khi làm xong ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ kéo ra đây này thì chúng ta có được một cái biểu tượng, một cái hình. Enter.
Đó, các bạn nhìn chưa? Giữ phím tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào vị trí tiếp theo như này và Ctrl T. Đó. Và toàn bộ những cái chấm này của các bạn thì cũng không nhất thiết phải là dùng trong cái trường hợp này nữa, thì bạn có thể đưa vào vị trí là lại đúng chỗ thôi. Nhìn thấy không ạ? Và cái màu này của các bạn sẽ là thiên về cái màu xanh này, các bạn nhìn thấy không? Cái background của chúng ta đang là màu xanh. Bạn có thể thay đổi toàn bộ màu phía dưới đi bằng cách như sau, là bạn chỉ cần chọn vào Way Saturation giống như vừa tôi vừa chia sẻ cho bạn. Nó xuất phát từ màu xanh, muốn thiên về màu tím thì chỉ việc kéo sang tím này là tự không sẽ sang tím thôi. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Ok. Và sau khi đã làm xong này thì bạn sẽ thấy nó cần thiếu sắc độ thì bạn chỉ cần tăng cho tôi một giá trị là level, là tăng sắc độ lên thôi. Đúng không ạ? Lúc này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi là kéo xuống đây là tối này, và cái này tôi sẽ đẩy về sáng này, đấy, thế là xong. Được chưa? Rồi, toàn bộ tất cả những cái đường chuyển động của đối tượng của chúng ta thì chúng ta sẽ thêm thắt một cái giá trị ở phần phía giữa cho chúng ta, đó là cái này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái màu đen của tôi nằm ở đây, cái màu trắng của chúng ta nằm ở trên đây, thì lúc này chúng ta sẽ tha hồ mà chúng ta làm thôi. Ví dụ chúng ta lập ra một layer mới, bút B của chúng ta thì chúng ta thu nhỏ lại. Trong phần này thì tôi sẽ dùng những cái hạt nó rất là nâm tâm, các bạn sẽ chọn vào đây thu nhỏ lại này. Cái này các bạn ấn F5 cho tôi. Điều chỉnh đầu tiên là giãn này, thứ hai là chỉnh to nhỏ này, thứ ba là chỉnh bay trên bay dưới này, thứ tư là chỉnh xa gần này. Đó, xong. Và sau khi làm xong thì các bạn sẽ tự lập ra một layer mới được vẩy những cái như thế này, rồi vẩy những cái như thế này. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ rất là ảo cho cái thiết kế của các bạn. Và với cái biểu tượng như hình vừa rồi là cái này 60 này, và chúng ta có thể nối liền lên ở phía trên như thế này để có thể tạo ra chiều dài, chiều rộng cho các bạn. Nhìn chưa? Tùy theo tính chất của các bạn. Nhìn nhá. Ok, với cái như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần hình của chúng ta nó đã làm rất là tốt trong thiết kế rồi. Và tất nhiên là trong cái phần thiết kế của các bạn thì các bạn có thể thiết kế cho chữ rồi cho hình, và tất nhiên là cái chữ của các bạn thì có thể là dùng T, rồi các bạn tích vào đây, chúng ta chọn vào GB. Trong cái phần GB của các bạn thì các bạn sẽ kéo đây cho tôi, và tôi sẽ kéo phóng to lên, tôi sẽ đặt vào vị trí giữa, đặt như này. Đây là một cái sản phẩm. Cái biểu tượng này sau khi làm xong thì bắt đầu chúng ta ngồi chúng ta chỉnh vào cái này, chúng ta sẽ đặt vào đâu, ví dụ group này chúng ta kéo vào đây. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào sản phẩm của chúng ta sẽ kéo vào đâu, chúng ta sẽ có một cái layer số 3, chúng ta chọn chuột phải, chúng ta sẽ có một cái layer số 1. Đó, được chưa? Hãy đặt đúng tâm của chúng ta đây, và sau đó thì tôi sẽ điều chỉnh lại cái chữ GB này đặt vào giữa nhé. Đấy, cái này số 1 của chúng ta nó sẽ làm sao sang trái một tẹo nữa. Cái này group của chúng ta sẽ kéo sang đây. Rồi. Sau khi làm xong thì các bạn hãy chọn cho tôi những cái phông chữ nó có thể tròn trịa, và cũng có thể dùng rất nhiều phương pháp khác nhau để tạo ra cái hiệu ứng cho chữ. Chúng ta sẽ kéo xuống, chúng ta sẽ kéo xuống, chúng ta sẽ kéo xuống. Thậm chí là có nhiều người thì khi mà chọn vào chữ thì các bạn chỉ cần ấn vào T và tích thẳng vào đây thôi. Và lúc này chúng ta ấn nút xuống dưới là tự khắc nó sẽ thay đổi. Nó thay đổi thành những phông chữ của các bạn. Đấy, có những cái chữ GB thì nó sẽ là như vậy. Và như hôm trước thì tôi đã chia sẻ là chúng ta có thể lấy từ inut sang thì nó cũng rất là dễ đẹp. Đấy, nó có những cái chữ như vậy. Nha, các bạn để ý cho tôi những cái phần này để sau này khi mà chúng ta làm muốn chữ nó khác biệt thì phải làm nhiều thứ đấy ạ. Rồi, sau khi đến đây xong chúng ta ấn vào T. Hãy chọn cho nó một cái bold đậm. Được không ạ? Ở đây thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là khi mà chúng ta làm về hiệu ứng cho một cái chữ thì các bạn sẽ phải ngồi các bạn tính toán cái chữ của chúng ta nó có bao nhiêu vòng. Ví dụ trong trường hợp đây là cái chữ số 1. Các bạn sẽ chọn vào chữ GB và tôi cho lên trên tất này này. Được chưa?
Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào đâu? Pen. Và cái pen này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái pen dạng sáp để các bạn có thể tích một điểm vào đây. Chúng ta sẽ chọn một cái tích vào đây, xong rồi chạy vòng như thế này. Ok, chúng ta tích vào đây. Và sau đó thì bạn sẽ cầm và bạn vòng lên đây cho tôi. Không. Tích xuống đây. Tích vào đây. Tích vào đây. Bẻ cong theo chiều của đường cong như thế này. Đấy, sau đó thì xuống đây. Xuống đây, xuống đây và xuống đây. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì bạn có thể cho thẳng trực tiếp bằng Ctrl G chui vào trong. Chui vào trong cái chữ. Nha, cái này sẽ chui vào trong cái chữ của các bạn. Và cái này của chúng ta đang là màu tím nên là các bạn có thể chọn vào phím P này. Và sau đó để các bạn hãy chọn thuộc tính cho tôi là Gradient. Đó, các bạn nhìn là thuộc tính Gradient chưa? Trong phần thuộc tính Gradient này thì các bạn hãy chọn cho tôi P và tôi sẽ làm cho nó mất cái viền đi, chỉ để lại cái đối tượng thôi. Và với cái này thì các bạn sẽ thay đổi bằng cách phím G nha, P này. Cái này thì tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ chọn vào cái phím G, kéo nuôi cái này ra giữa đây cho các bạn xem. Trong trường hợp này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái G là một cái màu đầu tiên là màu đậm. Các bạn có thể chọn một cái màu đậm. Được chưa? Màu này có thể là màu tím. Đấy nha, các bạn có thể chọn một cái màu tím đậm tùy các bạn. Bước số 2 màu trắng này thì các bạn trên đây các bạn sẽ đánh cho tôi cái opacity bằng 0. Opacity bằng 0. Thì lúc này sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng đậm này của các bạn sẽ đẩy nuôi vào trong đây cho tôi và thay đổi thuộc tính là sẽ làm sao? Chúng ta sẽ xoay dọc cái này lên. Ví dụ như cầm này, kéo biểu tượng này, ấn OK này. Cầm này, kéo đây. Alo. Alo, nó mình nhìn thấy cái này chưa? Và sau khi đã có xong cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái thao tác là P và chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng từng tí một và chúng ta ngồi chúng ta chỉnh cái này thôi, làm sao để cho nó đẹp nhất, đường cong nó ngon nhất có thể thôi, và nó sẽ được những cái hình như này cho các bạn. Đó, các bạn nhìn nhận tôi đã có chữ G. Sau khi đã có chữ G xong thì tôi được quyền làm sao tôi lại chọn sang bên chữ P của tôi rất là dễ. Ví dụ như là chỗ này tôi sẽ từ đây xuống đây vòng đây. Ok, tôi sẽ chọn pen, tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm, nối xuất phát từ đây vào chỗ này thì tôi sẽ bẻ cong này. Được chưa? Và sau đó tôi sẽ nối lên đây, tôi nối lên đây, tôi nối lên đây. Ví dụ trong trường hợp này các bạn đến đây thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi và tôi sẽ làm thao tác cũng tương tự như vậy, tôi bẻ cong vào đây. Và sau khi làm xong tôi sẽ nối thẳng xuống đây. Rồi, sau khi đã làm xong cái này thì bạn sẽ cho chui vào bằng lệnh này, Ctrl G lại chui vào. Thì lúc này chữ B của chúng ta lại có một cái khối mới. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần chữ của tôi chưa? Alo. Dạ thấy thôi. Và lúc này chúng ta sẽ làm được cái hiệu ứng, và tất nhiên là cái phần text chữ ở phần phía dưới thì các bạn chỉ cần đánh cho tôi một cái text rất là dài. Text có thể là một cái text như này, Ctrl T, xong ta phóng to một cái đường dẫn dài như này. Ok, và cái text này thì chắc chắn là các bạn sẽ chọn vào cái UTM Arrow chẳng hạn nha. Và tất nhiên cái màu này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nó phù hợp. Tôi sẽ chọn một cái tông màu nó vừa sáng hơn nhưng lại không quá sáng. Sau đó để các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text. Text là văn bản thì thường thường tôi hay rác là một cái vùng như này. Thì nó sẽ rất nhiều chữ. Nhìn chưa? Chữ này thì đang là 48 thì tôi sẽ chọn cho nó một cái chữ rơi tầm khoảng 24. Chữ nó bé hơn. Đấy, là poster thì chúng ta sẽ có chữ to và chữ bé. Đó. Trong nguyên tắc về chữ thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phần character này nhé, các bạn nhìn nha, paragraph này nó sẽ căn giữa căn trái căn phải, thì ở đây là căn đều này, các bạn nhìn căn đều giữa này thì cái khuôn chữ nó sẽ vuông hơn, được chưa? Đó, và sau đó thì tôi sẽ làm sao tôi sẽ chỉnh cái này nó xuống dưới một tí nữa, là cái layer số 1, layer số 1 chúng ta là cái background. Và cái này thì tôi sẽ kéo nó xuống một tí và phá khóa. Rồi, sau đó thì tôi sẽ làm sao cái màu xanh thì tôi sẽ làm sao tôi kéo xuống tí.
Ở Ctrl T và giữ Shift các bạn kéo này lên trên. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì các bạn như tôi đã chia sẻ rồi rất là nhiều lần rồi, thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi cái thao tác đó là chọn vào một cái hiệu ứng đó là gradient. Sau khi vào gradient xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu xanh. Sau khi chọn màu xanh xong thì các bạn để ý cho tôi là hãy chọn vào biểu tượng là hình tròn. Sau đó đảo ngược, xanh ra ngoài, trắng bên trong. Sau khi chọn xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái short line hoặc overlay, thì cái màu sắc nó cũng đẹp hơn rất là nhiều. Được chưa? Đủ độ tối, đủ độ sáng là thiết kế của bạn ngon ngay. Và tất nhiên là trong cái giá trị về chữ của chúng ta thì nó có cả chữ trong suốt rồi chữ gì đó tùy các bạn. Tất nhiên là nếu bạn nào mà dùng thêm được nhiều cái hiệu ứng như là background về hòa trộn thì là càng tuyệt vời. Các bạn sẽ chọn vào background rồi chọn vào đây, chọn vào phần texture. Đây, chúng ta có quá nhiều những cái thứ sự lựa chọn của chúng ta rồi. Chúng ta sẽ kéo xuống. Đây nhé, các bạn nhìn nào, rất là nhiều sự lựa chọn. Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế của các bạn đây. Đây ạ. Với cái này thì các bạn ấn vào Ctrl T và chuột phải chọn vào đối diện nó lại, và đặt sang bên tay trái và Ctrl T vào phóng như này. Đó, đây chưa? Sau khi phóng xong thì bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hiệu ứng đó là về hòa trộn làm sáng ảnh thôi, thì cái ảnh của chúng ta nó sẽ được nhảy. Nếu mà thấy nhiều quá thì mình có thể là bớt đi như này. Ok. Cả nước mình hiểu cái phần này của tôi chưa? Alo. Dạ thưa ơi. Rồi, vậy thì với cái bài hôm nay nhá, tôi chia sẻ cho các bạn là tôi sẽ chia sẻ về mặt kỹ thuật, tôi đã vườn khối cho các bạn xem về chữ này. Phần thứ hai nhắc lại cái biểu tượng làm xoáy tròn ở bên cái sản phẩm này. Thứ ba là các bạn sẽ làm ra những biểu tượng là làm thế nào để cái màu nước nó sẽ trong trẻo hơn này. Trong cái hệ thống về bài mà trong Facebook của tôi đã dạy cho các bạn thì cái phần này nó chưa được kỹ, thì tôi không đã dạy cho các bạn xong cái phần này rồi. Các bạn về nhà các bạn sẽ tìm cho tôi những tư liệu như sau là nước tăng lực, sting này, nước cam này, dầu nhờn này. Đó, các bạn làm cho tôi. Phần thứ hai, các bạn có nhìn thấy vừa rồi tôi vẽ một cái vệt sáng chạy không ạ? B. Đây ạ. Các bạn còn nhớ cái biểu tượng là F5. Ở trong phần F5 này nó có bút tiếp xếp là bút là 284, thì cái này thì tôi đã chia sẻ cho các bạn, tôi kéo luôn sát lại với nhau. Phần thứ hai là cái bút của tôi thì tôi muốn rằng là nó phải là bình thường thôi, nên tôi không có cho nó xa gần cái gì hết, tôi chọn nhai, đúng không? Tiếp theo là xong cái phần này xong thì tôi sẽ làm sao tôi tích vào đây để nó sẽ tạo cái này, thì lúc này chúng ta sẽ giảm cái độ này đi. Cái này các bạn sẽ làm cho tất cả các môn về thể thao. Ví dụ các bạn chọn 10 năm, bạn vẽ ra như này thì chắc chắn nó sẽ được như này. Ok, nhìn thấy không ạ? Vẽ rất là đẹp nhá. Hiểu cái này chưa? Cái này làm cho ca sĩ cũng được luôn nhá, là album những cái ca nhạc cũng được luôn nhá. Tại background của các bạn có thể làm như vậy. Và tất nhiên trong cái background đó phải vẽ vào đâu? Nó phải vẽ vào vị trí giữa của đối tượng của chúng ta, đó là phần màu đen. Đây, màu đen đây. Và tất nhiên là tôi sẽ vẽ vào giữa khu vực màu trắng này. Bạn đập ra một này mới vẽ nhầy thì nó sẽ là ám tím này. Alo, nó mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ rồi thưa ơi. Đấy nhá, các bạn hiểu cái này chưa? 10 này. Và lúc này tôi sẽ vẽ vào đây này. Đấy, càng vẽ đơn giản này, ví dụ như là bảo là có nhiều bạn bảo là thế nhưng mà cái này của em nó chưa được đẹp lắm. Ok, vậy thì em nhìn này, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, nhìn chưa? Tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm, tia sét này, được chưa? Sau khi làm xong thì các bạn lưu ý cho tôi là cái pen này không thể là pen dạng sáp được, mà chúng ta phải là pen dạng pad. Chúng ta tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm. Sau khi đã làm xong được cái này thì các bạn chỉ cần làm mỗi thao tác cho tôi là chuột phải chọn vào biểu tượng là cái gì. Ở đây nó có một cái chốc pad là bút chạy theo đường dẫn, và bạn nhớ là tích vào đây. Và tích vào đây xong thì là bạn sẽ phải làm sao? Bạn ấn OK cho tôi phát, là bút sẽ tự chạy theo đường dẫn cho các bạn. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa hả? Alo.
Ctrl D. Nhìn này chưa? Dạ rồi. Nó sẽ tạo ra rất nhiều kiểu ấn tượng nhá. Các bạn nhớ nhá, V này các bạn nhìn này, đặt từ đây này, đặt đâu cũng đẹp nhá. Ctrl T và xoay này. Đấy, những chiều hướng của các bạn có thể làm lại những cái theo kiểu như thế này. Đấy, xong rồi cho một cái nhân vật nó đặt vào vị trí ở giữa của chúng ta nó như thế nào đó. Đấy, thì tùy theo tính chất của các bạn có thể làm như này cho tôi. Được chưa? Nhá. Đấy, vừa rồi tôi vừa hướng dẫn cho bạn bút rồi. Thì đây là cái bài hôm nay của chúng ta là vừa xử lý xong một số cái thuộc tính làm như này để các bạn làm ra những ấn phẩm về mỹ phẩm. Các bạn có thể làm những sản phẩm về thể thao. Ok. Nếu mình còn câu hỏi gì không nhỉ? Dạ thầy ơi, cho em hỏi xíu. Thầy cái chỗ mà cái Guardian Map đó thầy. Trong đấy thầy cho em xem với lại là trong đấy thầy đang chỉnh màu như thế nó thế nào đó thầy? Gradient Map nó chỉnh như nào? Ok, vậy thì trước tiên làm điều đó thì chúng ta phải xóa hết cái đống này đã. Được chưa? Làm lại từ đầu cho em xem nhá. Dạ dạ. Rồi ok, chúng ta sẽ chọn vào cái phần này và chúng ta xóa. Chúng ta sẽ xóa phần này luôn. Chúng ta xóa phần này luôn. Xóa phần này luôn, xóa phần này luôn. Đúng phần này chưa? Dạ. Rồi nhá, để muốn làm được điều đó thì bây giờ việc đầu tiên của chúng ta là phải tạo ra một cái layer màu đen. Ok. Được chưa? Màu đen nhá. Solid này, nó phải có màu đen bởi vì nó hòa trộn, nó dùng giá trị về hòa trộn. Em dùng cái màu đen này, được chưa? Ok, em nhìn cái màu đen này chưa? Dạ thấy rồi. Nha, hoặc là không thì em sẽ làm luôn trên phần đỉnh đầu cho nó dễ này. Làm luôn cho phần đỉnh đầu của em này, nhìn thấy chưa? Nhìn nhá, chúng ta sẽ chọn vào đây và chọn vào solid này. Màu đen xì này, nhìn thấy màu đen xì chưa? Dạ rồi ạ. Thì cái bước màu đen xì này phải hòa trộn làm sáng ảnh như này thì màu đen sẽ biến mất, nhưng nó luôn luôn để muốn hòa trộn sáng ảnh thì nó vẫn phải tồn tại màu đen. Em hiểu cái này không ạ? Dạ rồi. Rồi, lọc trừ màu đen. Bước số 2 là cái layer thứ hai là layer để vẽ vào, nó chính là cái này. Nhìn không ạ? Nha, layer này là layer là vẽ bút vào, vẽ hình vào, là vẽ này để nó phát sáng nhá. Rồi, phần layer thứ ba của em chính là gradient map. Mà gradient map thì nó có một thuộc tính là màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh, màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm tấm ảnh. Vậy thì cái gì ở dưới nó đều tuân thủ theo giá trị là nó sẽ nhuốm màu cái hình đó. Được chưa? Dạ. Vậy trong trường hợp này em sẽ phải làm một cái thao tác như sau. Ví dụ em muốn chọn màu xanh hay là em muốn chọn màu vàng thì cứ đầu tiên cứ basic đã. Hiểu cái này chưa? Dạ rồi. Bước số 1 là em muốn rằng là cái màu này của em là màu thiên về màu hồng thì em chọn màu hồng thôi. Được chưa? Sau đó thì em sẽ chọn là màu thứ hai là màu xanh lơ. Xanh lơ này là xanh nhai này. Em có nhìn thấy nó sẽ chuyển màu nhai nhá. Dạ thấy rồi. Đấy, còn nếu mà em muốn chọn màu rõ nhất thì em sẽ chọn màu cam nhảy nhá, để nó đi theo đúng độ màu này, nhìn đỏ này. Sau đó đến cái này là vàng này. Và cuối cùng đến cam này, xong chưa? Dạ rồi, thấy ạ. Sau khi đã làm xong ba cái gradient này thì em sẽ chọn 1, chọn 2 và chọn 3, group lại bằng Ctrl G là group lại. Và em dùng thuộc tính hòa trộn làm sáng ảnh thì toàn bộ tất cả màu tối sẽ bị triệt tiêu, thì cái này lại trở về như ban đầu. Và lúc này trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng cái phần gradient này của chúng ta không cần thuộc tính này hòa trộn này nữa thì chúng ta bỏ luôn đi, bởi vì hòa trộn chung rồi ở trên này rồi. Hiểu cái này chưa? Nhưng nó vẫn phải có lớp màu đen. Em hiểu không? Dạ rồi. Rồi bây giờ thì cái câu chuyện của chúng ta là đây là cái chỗ mà để vẽ là A10 này, em dùng cái bút. Cái bút này của em thì nó tùy thuộc theo sắc độ, thì em có đồng ý với cái gradient này của em này, nhìn này. Em có nhìn thấy nó có độ đậm nhất này, độ trung gian, độ sáng này không ạ? Nếu sáng trắng như này, sáng trắng như này thì em đang dùng một cái bút màu trắng em vẽ ra. Đây. Chúng ta sẽ chọn một cái đầu bút là một cái không có cạnh như này, kéo rồi sang đây nhá. Và cái này là 100% luôn. Và cái này là màu trắng thì em vẽ phát ra đúng màu trắng. Nhìn màu trắng chưa? Nhưng nếu mà em giảm cái độ này opacity đi thì em vẽ phát này sẽ ra nó sẽ đậm hơn, đúng không? Nó đi theo gradient mà, nó ăn theo sắc độ đậm nhạt mà.
Dạ rồi. Rồi tiếp theo này, tiếp theo xuống dưới một tí nữa thì em kéo đây thì nó sẽ làm sao đậm hơn nữa, và xuống dưới nữa thì đậm hơn nữa, đúng không? Em thấy theo sắc độ chưa? Vậy thì có phải là theo gradient không? Bởi vì cái thằng gradient áp dụng cho thằng dưới là theo sắc độ mà. Alo? Dạ rồi, em hiểu rồi thầy. Vậy thì sau khi làm xong hiểu về được thuộc tính thì xóa hết cái này đi, vứt đi. Được chưa? Dạ. Bây giờ nhiệm vụ của em là gì? Em sẽ tích vào đây là cái bút của em nó sẽ là sao thì em làm này. Đây cái hình của em đây. Gradient map đấy. B. Ở trong cái trường hợp này thì của em thì em có cái loại bút gì? Bút của em là có thể là chọn F5. F5 nhá. Và trong cái phần bút tiếp xếp này nó có một cái bút là 248 của chúng ta, thì cái đoạn spacing nó đang giãn là thưa quá, chúng ta kéo vào đây. Như này chưa? Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó có cái thuộc tính là shape dynamic này, nó có thuộc tính này, tích vào bút này. Đấy, nó trộn đều này. Và cái trộn đều này nó sẽ có một cái áp lực giống như đè đầu bút của chúng ta, nó tùy thuộc cái này. Em có nhìn này hay chưa? Dạ thấy. 100% này em vẽ ra thì nó sẽ ra sáng, nó sẽ là cực kỳ sáng cho em nhá. 100% là 100% này. Vẽ này sáng quắc luôn. Lý do tại sao em biết không? Đây opacity 100% mà. Dạ. Thì cái follow này nó là chính là đầu áp lực của đầu bút, thì các bạn chỉ cần giảm xuống khoảng 10 năm thôi là đẹp. Lúc này em vẽ ra thì màu của em nó sẽ đẹp đi theo gradient này. Thấy chưa? Alo? Dạ thấy. Đấy. Còn nếu mà em muốn chọn nhẹ hơn thì em sẽ phải chọn sao? 10 thì nó nhẹ hơn, đầu bút nó sẽ nhẹ hơn như này, nó sẽ thể hiện được nhiều sắc độ của cái ảnh. Còn nếu em vuốt nhiều cái này thì nó lại trắng dần ra nhá, nhìn nó trắng dần ra chưa? Dạ thấy ạ. Đấy. Vậy thì sau khi em vẽ xong này, em vẫn điều tiết được vấn đề là chỗ nào là cần rõ, còn chỗ nào mờ, thì bằng cách này tạo ra mặt nạ, dùng về gradient đen trắng được không? Kéo nhai được không em? Như này chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Đấy, thấy chưa? Dạ thấy. Ok. Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu ạ. Ok, thì với cái này thì em sẽ làm được ra rất nhiều thể loại ứng dụng mà em nhìn thực tế nhiều lắm nha. Dạ. Ok, bài hôm nay thì thầy kết thúc ở đây để cho các bạn về luyện kỹ thuật cho bài hôm trước của thầy. Đó là bài về thiết kế một cái đồng hồ. Còn đây là áp dụng về kỹ thuật, thì dựa trên cái bài nền tảng này các bạn sẽ phải đi tìm tư liệu cho tôi về những cái thứ mà tôi đã góp ý, tôi gợi ý cho các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Dạ. Dạ hiểu ạ. Để làm gì? Để chúng ta làm ra một cái thiết kế, và trong đây thì tôi cũng đã dạy cho các bạn về vờn khối rồi. Nhìn thấy vờn khối chưa? Chữ G và chữ B chưa? Dạ thấy ạ. Đấy cũng là một cách vờn khối, và nó cũng là một cái hiệu ứng cho chữ thôi, nhưng mà nó cũng sẽ rất là tốt cho các bạn về thiết kế sau này. Còn nếu mà bạn áp dụng từ Intuos chuyển sang đây thì cũng cực kỳ tuyệt vời luôn nhá. Ví dụ sau này là cái hạt này của em, ví dụ em làm cho kem, em làm cho sữa chua, đúng không? Thì em có thấy là ví dụ em muốn làm dâu bay hay là hạt nịu, hạt gì bay, thì tất nhiên cái này không bay được rồi, bởi vì bút này của chúng ta không thể làm được điều này, đúng không? Rồi, vậy thì buổi sau tôi đã dạy cho bạn về tạo bút nha. Đáng nhẽ hôm nay vì chúng ta phải chốt lại vấn đề về bút, nhưng mà vấn đề là các bạn chưa làm. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Alo. Alo. Dạ vâng. Ok. Rồi, đã giải đáp được câu trả lời của bạn rồi. Các bạn nào có câu hỏi gì không nhỉ? Alo. Rồi về nhà xem lại bài này rồi bắt đầu là tìm tư liệu thêm để làm nhá. Và các bạn lưu ý rằng sau này trong nhóm của chúng ta thì chúng ta cứ giữ lại để làm gì, để tôi sẽ cung cấp tư liệu vào nhóm cho mọi người để mọi người cùng nâng cao trình độ nhá. Còn bạn nào không làm thì đằng nào chúng ta cũng sẽ nhặt những cái bạn là làm tốt ra một nhóm riêng, hay làm ra một nhóm riêng nha. Ok, hiểu cái điều này chứ nhỉ? Dạ rồi. Ok, vậy thì mình sẽ tắt đi, bắt đầu mình render cho các bạn nhá. Dạ rồi. Dạ rồi. Bye bye. Em chào mọi người. Rồi, bye bye cả nhà.